Chào mấy anh chị đã trở lại với kênh Khương Cúc Vlog. Bài chia sẻ này là bài chicken red. Ok, bây giờ mình sẽ có 250g bột mì, một cái quả trứng gà, một 125g sữa. Sữa là 125g. Bơ 30g, đường 10g. Chút nữa mình sẽ lặp lại công thức nha mấy chị ha. Bơ 30g, đường 10g. Muối là 1g, 1g muối. Men là 3g. Sau đó là trộn hỗn hợp đều và cho bột nghỉ 40 phút. Đọc lại công thức. Bột mì 250g, đường 10g, 125g sữa, một trứng gà, 30g bơ và một muỗng cà phê muối, 3g men. Mình nhào xong rồi mình cho nhào 10 phút và cho bột nghỉ 40 phút. Tăng số lên ở phút thứ 5 thôi, tăng cái số đánh lên, nhấn vào tay lên và mạnh lên. Rồi bây giờ mình cho bột nghỉ 40 phút. Mình cho nghỉ trong cái bao luôn, vậy nó có nắp đậy, mình không cần phải ủ nữa. Chào mấy chị đã trở lại với món chicken red, bánh chicken red. Thì bây giờ chúng ta sẽ có thịt gà đây, hoàn toàn làm nhân ha. Thì gà chúng ta luộc chín, chúng ta không cần phải xé sử dụng nữa nha. Xé sợi to to cho dễ cuốn vô ha, để cuốn vô bánh mì. Đây ta có 300g thịt gà, 50g cà rốt. Cho ít dầu ô liu, đừng cho nhiều quá, chút nó nhão bỏ vô bánh nó có dầu ô liu. Bột quế cinnamon cho một muỗng cà phê. Cinnamon, chibun, cinnamon, muỗng cà phê, quế. Lá hương thảo, bạc lây
bạc đây, cho một ít bạc đây, khá hương thảo. Ok. Tomato ketchup, ta cho lên 50g tomato ketchup, 50g tương cà, chili hot, tương ớt, cho 30g, cái sao cho thịt gà nó khô là được. Và cho đây 1g muối, là 1g. Cái xào đến nào gà khô. Cho đây chi mozzarella, cho đây 100ml rem, 100g kem béo, whipping rem hay gì cũng được. Xào đến là nó khô. Chúng ta xào cho nó khô lại là được ha. Sau đó ta cho gà nguội. Vậy là ộp chúng ta bột đã nghỉ được 4 phút anh chị ha. Thì chúng ta sẽ cắt bột ra từ viên, sau đó sẽ cho nhân gà vào. Mình sẽ làm 6 viên. Cục bột nhiều hay là có làm 8 viên gì hả? Thoa bột lên tay, đừng có rắc bột vô nhiều cái cục bột quá nó sẽ bị khô bột. Làm gì để cho cái bánh mình nó tạo những cái túi khí bên trong gì.
cách mình làm việc đơn giản. Làm này để túi khí nằm bên trong. Nhiều nhiều bạn thì sẽ xe bột là xe bột, kiểu nào cũng được vậy, kiểu nào cũng được. Xe bột để cho nó mịn cái bề mặt, ok. Bây giờ mình sẽ tạo hình đây. Cán cho nó mỏng ra xíu thôi, mỏng ra. Sau đó mình cho nhân gà vào. Ok, tùy hay bánh lớn nhỏ mình cho nhân nha. Đây, mình sẽ cho vào. Gấp miếng lại, gấp cho dính. Trường hợp mà nó không dính á mấy anh chị lấy nước nha, nước thoa. Okay. Chỉnh này ha, chỉnh sửa lại bánh. Không theo nguyên tắc nào, rồi mình làm kiểu khác nha. Kiểu này chúng ta sẽ cho nhân vào ngay giữa như thế này. Ok, sau đó chúng ta túm lại, kiểu nào cũng được, không áp đặt. Túm lại xòe, rất là nhiều kiểu. Yeah. Dễ làm, kiểu này các bạn dễ làm hơn, anh chị dễ nắm bắt hơn. Ok.
Vậy là chúng ta đã tạo hình xong rồi ha. Bây giờ chúng ta sẽ đem đi chờ nở, chờ bột nở. Sau khi chờ bột nở xong là chúng ta sẽ cho ít hấp và phô mai lên đây để ta nướng. Ta cho hấp vào lá hương thảo. Đó, những loại bánh này ta không cần chờ nở bánh to lên quá nhanh gì ha, chỉ cần chờ bột nghỉ thêm 20 phút nữa là ta nướng được. Nếu bánh to quá nó sẽ làm cái xốp bên trong, cái ruột mình nó bị rỗng ra, nó không có bám cái ruột vô á, cái phần nhân á sẽ không có ngon, nhìn chiếc bánh nó rỗng ha. Ok, bây giờ mình sẽ chuẩn bị đem vào nướng. Sẽ nướng nhiệt độ 250 độ C gì ha, 250. Vậy là chiếc bánh ta đã xong rồi các anh chị ha. Các anh chị các bạn, thành công nào cũng vậy, không thể một sớm một chiều được, chúng ta phải học tập và rèn luyện ha, để chúng ta được nấu ăn ngon hơn và chuẩn công thức hơn. Và bánh đang rất là nóng, mình không muốn cắt rồi nó ra lúc này. Vậy nếu thấy video này hay, hãy cho một like, nhớ đăng ký kênh, chia sẻ bạn bè mình như gì ha. Kính chúc anh chị một ngày mới thật an lành và hạnh phúc. Kính chào và hẹn gặp lại.